hé lộ tình trạng và nguyên nhân ca sĩ Ngô Quốc Linh đột ngột qua đời. Thông tin nam ca sĩ Ngô Quốc Linh đột ngột qua đời làm cho người hâm mộ bàng hoàng đau xót, nhiều khán giả tiếc thương, nhiều đồng nghiệp và nghệ sĩ vô cùng đau đớn. Nhiều người thắc mắc nam ca sĩ có tiêm ngừa chưa và có bệnh nền hay không mà qua đời vì Covid-19. Trao đổi với báo Tuổi Trẻ, ca sĩ Long Nhật cho biết nam ca sĩ Ngô Quốc Linh đã tiêm đầy đủ 2 mũi vaccine. Hơn một tuần trước, hai vợ chồng ca sĩ Ngô Quốc Linh có biểu hiện sốt, nhưng chỉ nghĩ bị đau răng hành sốt. Cả hai mua bộ xét nghiệm về tự kiểm tra, nhưng không phát hiện bất thường. 3-4 ngày sau, có biểu hiện mệt. Ca sĩ Ngô Quốc Linh và vợ xét nghiệm lại thì kết quả dương tính. Ngay sau đó, cả hai nhập viện điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á. Hiện sức khỏe vợ anh đã ổn, nhưng sau khoảng một tuần điều trị, anh đã không qua khỏi. Long Nhật và Ngô Quốc Linh có hẹn bay ra Hà Nội chấm vòng chung kết cuộc thi tìm kiếm tài năng giọng ca vàng Bolero Việt Nam 2021. Nhưng giờ không dám tin sự thật đau lòng này. Ca sĩ Long Nhật buồn bã chia sẻ với Tuổi Trẻ online. Ca sĩ Ngô Quốc Linh sinh năm 1971, là một người con của xứ Huế. Anh hát nhạc trữ tình với giọng hát ngọt liệm, da diết, chạm đến cảm xúc người nghe. Lúc sinh tiền, anh từng nói rằng: "Tôi vẫn sống và hát đến khi nào khán giả còn thương, còn chấp nhận mình." Những ngày đầu đi hát, anh đã gặp không ít thử thách, từng ngồi chờ thật lâu để chờ tới lượt mình được ra sân khấu hát. Sau nhiều năm theo nghề, có thể xem là đạt được chút ít thành công, nhưng Ngô Quốc Linh luôn tỏ ra khiêm tốn trước mọi người và nói rằng mình cần phải cố gắng thật nhiều nữa để không phụ lòng khán giả. Tuy nhiên, bước đường đó của anh đã vĩnh viễn dừng lại vào ngày 11 tháng 12 năm 2021. Thật trớ trêu, chỉ mới 2 tháng trước cái ngày định mệnh đó, Ngô Quốc Linh đã đăng dòng trạng thái này lên Facebook cá nhân của mình. Lời bài hát "Cát bụi cuộc đời" ứng nghiệm với cuộc đời của nhiều người. Trong đó có 9 người ca sĩ đã trình bày thành công ca khúc này. Đời là phù du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sao. Vĩnh biệt anh, người con xứ Huế có giọng hát ngọt ngào. Xin thành kính phân ưu, chia buồn cùng gia đình ca sĩ Ngô Quốc Linh.